Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một dòng cá bảy màu mới rất đặc sắc. Đó chính là dòng HB Red. Tên đầy đủ của nó chính là HB Black Red. Xuất xứ dòng cá này thì có ở Malaysia từ khá lâu rồi, nhưng những dòng cá cũ thì vẫn chưa được đẹp mắt và lung linh như bây giờ. Các bạn có thể nhìn thấy đây là những hình ảnh về những chú HB Red đầu tiên được lai tạo từ Malaysia. Trông chúng vẫn rất là đơn sơ và giản dị phải không ạ? Với một màu đỏ truyền thống, bộ vây đuôi hình tam giác quen thuộc và bộ vây lưng nhỏ thì chúng chưa có gì đặc biệt cả. Nhưng đến những năm gần đây, các nhà lai tạo từ Trung Quốc lại nhân giống và sản xuất khá thành công dòng cá này. Malaysia không còn là độc quyền dòng cá này nữa. Với những cái cải tiến cực kỳ đẹp, với bộ vây đuôi Half Moon nửa vầng trăng rất đẹp mắt, thêm vào đó là bộ vây lưng cao đậm màu cực kỳ tuyệt vời như những bông hồng trong đêm, những chú HB Red 2018 năm nay sẽ là những kiệt tác mới rất cuốn hút của hội chơi guppy trên toàn thế giới. Dòng cá này thì vẫn là dòng cá mắt đen thuần chủng, chính vì vậy nên sức khỏe và sự sinh sản của chúng khá tốt. Ngoài ra thì cá con của chúng cũng khỏe và đẹp, ít bị thoái hóa gen nữa. Tính đến thời điểm hiện tại thì dòng cá này tại Việt Nam chúng ta vẫn đang phải nhập khẩu từ Trung Quốc về nên giá thành vẫn còn cao. Nhưng với những nét đẹp rất là tuyệt vời của chúng, chúng vẫn rất là đáng đồng tiền bát gạo đúng không ạ? Kể cả những chú còn non tơ mới lớn, chúng đã có thể xòe được bộ vây cực kỳ cuốn hút và đẹp mắt. Chính vì vậy, những nét đẹp này làm chúng càng tăng giá trị của dòng cá này lên rất là nhiều. Tương lai trong năm 2018, những siêu phẩm cá bảy màu đến từ Trung Quốc sẽ tràn ngập vào Việt Nam nhiều hơn. Nếu năm 2016 và năm 2017 là sự đình đám đến từ những chú cá bảy màu Thái Lan, thì năm 2018 này, những chú cá cực kỳ đẹp mắt đến từ Trung Quốc sẽ du nhập vào Việt Nam nhiều hơn. Mình sẽ giới thiệu thêm nhiều hơn những dòng cá đặc sắc và tuyệt phẩm khác vào những clip lần sau nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những clip lần sau.